cưới. Quang Bảo và Cát Tường xin được chào mừng quý vị và các bạn, chúng ta đang cùng đến với chương trình Yêu Là Cưới. Bạn gái em mà nếu như mà nói được xấu thì trên thế gian này không có một người con gái nào mà được như bạn gái em hết, nhiều lắm. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau gặp gỡ cặp đôi của ngày hôm nay. Xin mời. Em xin chào chị Cát Tường và anh MC Quang Bảo và khán giả. Em tên là Liên Thị Văn Châu. Em năm nay 26 tuổi và người yêu em tên Trương Thị Như Ý, năm nay 21 tuổi. Tụi em đến từ Bà Rịa Vũng Tàu và hiện đang kinh doanh shop mỹ phẩm và với nhau. Kinh doanh chung với nhau luôn. Dạ. Hai bạn gặp nhau khi nào? Cơ duyên nào? Dạ, đó là đợt vô tình hè em đi chơi. Nhà Liên thì làm chuyến xe mà chạy Bắc Nam ấy. Là lúc đó là em đi trên xe thì có gặp Liên đó. Rồi Liên làm gì trên xe? Dạ em làm quản lý trên xe, giống như con của chủ xe đi. Chuyến xe Bắc Nam nó chạy bao lâu? Trình nó 24 tiếng. Dạ. 24 tiếng đó là cua được luôn á hả? Không. Không lẽ thu tiền mà ánh mắt chạm nhau? Dạ không phải. Dạ, lần đầu tiên tụi em gặp nhau thì đại khái là Ghét nhau. bạn gái em không có ấn tượng gì về em hết, tại thấy là ghét em nữa. Tại vì lúc trước là em nghe Liên nói là Liên quậy phá, ăn chơi. Ủa là có quen nhau trước đó rồi hả? Tại vì đều ở khu vực Bà Rịa Vũng Tàu với nhau luôn. Cũng gần nhau. Cũng gần nhau. Là có biết tiếng của nhau. Dạ. Chơi mà nổi tiếng luôn á hả? Hay. Nên em rất là ghét những cái người mà ăn chơi gọi là trẻ trâu á. Trẻ trâu á. Kiểu như vậy. Nhưng mà khi mà lên xe thì lúc đầu là Liên cũng xuống bắt chuyện với em, nhưng mà em không thèm nói chuyện và ngay cả nhìn em cũng không thèm luôn, kiểu như là ghét ra mặt luôn á. Cái sau tới khi trưa mà Liên mời gia đình em và mẹ em với chị em vào ăn cơm á, lúc đó em cũng không thèm ăn luôn, kiểu như là đã ghét rồi là em rất là ghét, không nói chuyện, không chấp nhận một cái lời mời gì luôn. Tới khi mà lúc mà em thấy Liên chịu chất hàng làm đồ cực ấy, em thấy không phải như người ta nói, không phải là chỉ biết ăn chơi không mà cũng chịu khó làm lụng. Xong rồi Nhưng mà cái lần đó là lần đầu tiên em nhìn, em thấy mặt của Liên. thấy mặt là lúc trước Biết em trước rồi, đã biết tiếng tên, thôi chứ chưa tiếng, biết mặt. chưa? Chưa biết mặt. À, ngày hôm đó là lần đầu tiên biết đó. Dạ đúng rồi. Tới lúc mà đi ăn cơm trưa xong lên xe thì Liên thấy em không ăn gì hết, sợ em đói, mua bánh rồi trứng rồi nước đem tới mời em thì em cảm thấy tội nên cũng chấp nhận ngồi nói chuyện với nhau Vậy luôn. là quan tâm chăm sóc, người ta có ý đồ hết rồi. Dạ đúng rồi. Còn Liên khi mà nhìn thấy Ý thì cái cảm xúc của em như thế nào? Ấn tượng như sao? Rất là xinh. Đây lúc đó là vào tuổi 17. Quen nhau 4 năm rồi. Dạ gần 5 năm rồi. Rồi đó. 5 năm rồi. Wow. Lúc đó là rất là xinh. Em tới dạng mình cũng thích mà. Tới ra ăn đưa nước rồi đưa chai nước đặt cái bàn, cái bỏ đi. Rồi đưa cái bánh, không thèm dòm, bỏ đi. Nói chung em ghét luôn. Em thấy chảnh quá. Nhưng mà lúc sau cũng quyết định là phải tán được con nhỏ này mới được. Nói chuyện xin số điện thoại không có cho. Với em giả bộ em làm rớt điện thoại. Cái lấy số mười mấy nhái qua. Rồi có số. Rồi về nhà rồi rủ đi chơi. Ngủ đi liền luôn hả? Dạ Rủ không. đi. Gọi điện thoại không nghe máy. Trên xe mà về em ngủ tầm cỡ chiều em thấy số lạ mới gọi lại thì là gặp Liên. Liên cũng ngại, Liên cũng không dám nói gì với em hết. Liên kêu là cái anh lên xe gọi chứ không phải là Liên. Xong rồi Liên nhắn tin là rủ chiều đi chơi là đi coi phim á, thì em nghĩ lúc đó chỉ là bạn bè bình thường thôi. Rồi vậy thì bao lâu mới chính thức quen nhau? Một tuần là em Nhiều dữ vậy, có một tuần rồi hả? Không, một tuần đó là khi Liên về em vẫn chấp nhận đi chơi, gọi là tìm hiểu thôi, chứ em vẫn chưa chấp nhận là quen. Sau một tháng sau thì em bắt đầu quen Liên. Nụ hôn đầu tiên lúc nào, như thế nào? Còn nhớ ngày không? 5 năm rồi đó. em chở bạn ấy đi chơi xem phim, xong rồi về cái em mới nói là Liên chỉ cho em cái đường này nè, mai mốt Đi em học. đi cái đường tắt này nó đi là nó gần hơn nữa. Em chở bạn ấy vô cái hẻm thì vô đó đứng đang nói chuyện em quay qua em hôn nhưng mà bị đẩy ra, nhưng mà cũng hôn trúng rồi, nhưng mà bị đẩy ra cũng hơi quê thôi, đi về luôn. Nụ hôn đầu tiên của tụi em Là cuối cùng là mục đích của em quẹo vô hẻm để chỉ đường hay để hôn? để hôn. Có ý đồ hết trơn. Còn những kỷ niệm nào đáng nhớ vui buồn giữa hai bạn nữa không? Nếu mà ấn tượng nhất thì khi mà em còn đi học á, cái thời gian mà Liên nghỉ ở nhà, Liên không có tiền ăn cơm ở nhà, nhịn tiền ăn sáng để mua quà cho em, tặng, thấy cặp em bị rách thôi là bắt đầu mua cặp cho em, mua áo trắng cho em, tại vì lúc đó còn đi học á. Cái em thấy tuy nó là nhỏ, nó không có lớn hay những cái gì bất ngờ như sau này, nhưng mà cảm thấy em thấy rất là trân trọng những cái điều đó. Giống như kiểu như là Liên có 10, Liên sẽ chắc chắn sẽ cho em 10, sẽ hy sinh tất cả cho em. Coi như lúc đó là cái thời mà còn đi học. Dạ. Sau này khi mà quen nhau thì cái gì bất ngờ gì lớn Quen hơn? nhau thì cũng
mới sinh nhật em năm ngoái. Cái ngày đó là tụi em dự tính là để dành tiền để mở chi nhánh chứ không ăn xài gì hết. Cái Liên kêu chắc sinh nhật năm nay Liên không tổ chức cho em đâu, chắc đi ăn với bạn rồi về. Xong rồi Liên mới bắt đầu ngày đó Liên rủ em đi ăn gà nướng với một cái chị bạn thân với một nhà bạn cái bí mật chọn nhà hàng ở trong đó trang trí sinh nhật để cho em hết. Vừa vô thì nói chung là bất ngờ mở ra giống như là bên Hàn Quốc là vậy, kiểu lãng mạn á. Con gái thì ai cũng thích lãng mạn. Thì lúc đó chị biết khóc với cười thôi, không biết làm gì nữa. Coi như là đây là một người mà lúc nào cũng đem đến rất là nhiều Bất cái ngờ với cho sự em. lãng mạn. Đó là những cái niềm vui. Còn trong cái tình yêu hai em là có biến cố gì không? Có hai cái biến cố lớn nhất. Đó là một biến cố từ về gia đình Ý. Còn một cái biến cố thứ hai em không dám nói. Không dám nói, đã đến cái chương trình rồi thì Cứ nói đi. chứ. Nói chung là về xã hội, cô thầy bạn bè trên trường á, kiểu như thì người ta không có nghĩ là gái với gái sẽ yêu nhau thật lòng. Người ta cứ nghĩ là em quen Liên là vì lợi dụng hay là vì cái gì đó thôi. Ngay cả ba mẹ em cũng vậy, kêu nếu mà con thiếu cái gì thì con cứ nói, ba mẹ sẽ mua cho con. Kiểu như là cứ nghĩ không có tin vào. Đúng, nếu mà tình cảm con gái có nhau thật là khó, nếu không có ai mà có thể có thật lòng được hết. Thì lúc đó cấm đi học thì bạn bè hay kiểu như ở phía sau lưng cứ nói xấu những cái không có thành có. Mình nghe mình cũng bức xúc nhưng mà riết thời gian sẽ quen. Còn thầy cô thì kiểu như đem cái chuyện của em á, nói kiểu như nói với những cái lớp khác đừng có như em rồi này nọ. Và canh những lúc mà Liên chở em đi học á là gọi về cho ba mẹ em. Mà em thì không thích làm cho ba mẹ buồn cái gì hết. Lúc đó em áp lực lắm, thật sự. Kiểu như lần đầu tiên em đối diện với áp lực nhiều vậy. Ngay cả về gia đình cũng vậy. Anh chị thì từ biện pháp nhẹ nhất. Lúc đó là em còn nhớ luôn á, là có một ngày em dẫn vợ của em luôn là đi chơi. Xong cái ngày hôm đó là em về em định nhắn tin là chia tay. Em chủ động nói chia tay. Là em Tại chịu không vì- nổi cái áp lực đó hả? Không phải, em thì em trước đây em đã bị áp lực rồi, cho nên là đối với em cái chuyện này là bình thường rồi. Mà lúc đó em come out với gia đình rồi đúng không? Dạ. Rồi. Nhưng mà bạn em lúc đó là một đứa con gái mới lớn, chưa có trải qua chuyện tình cảm nhiều. Nhưng mà bị như vậy, em sợ bồ em á sẽ suy nghĩ như bậy bạ, rồi đại khái là những cái ảnh hưởng rồi. tương lai của bạn ấy nữa. Nếu như tụi em quen nhau thì lúc đó tụi em sẽ trốn đi. Tại vì nếu ở đó thì không có thể nào quen nhau được. Tại vì nhà em bạn ấy là gần nhau, thứ nhất có đi nhập nhau thì cũng sẽ bị gia đình phát hiện. Rồi em mới nói với bạn bồ em là chắc chia tay. Nhưng mà khi mà em về nhà em định nhắn tin á thì cái cảm giác mình không có làm được. Tại thì rất là nhớ cực kỳ nhớ da diết, cho nên là em không chia tay. Em nói với bồ em là mình vượt qua nha, hai đứa em sẽ cố gắng vượt qua cho nên là khi mà quen được khoảng như bạn ấy học xong 12 là lúc đó là bên gia đình Ý đó là làm giấy tờ cho Ý đi nước ngoài, không cho liên lạc với em nữa. Nhưng mà Ý không chịu, Ý 1-2 không chịu. Cái bắt đầu vợ em mới Nói chuyện cho gia đình. nói chuyện với gia đình. Thì cái chị của chị Ý là chị thứ ba mới nói với lại gia đình Ý đó, nếu như á mà bây giờ cấm tụi nó thì tụi nó sẽ càng yêu nhau hơn, rồi tụi nó sẽ bỏ đi hoặc làm những cái gì rồi bậy bạ, cho nên là bây giờ cứ để cho tụi nó yêu nhau đi. Sướng khổ gì Sướng nó khổ sẽ nó chịu. tự nó chịu, nó có suy nghĩ nó lớn rồi. Bắt đầu là dắt em về nhà. Em cũng không nghĩ là nhà ấy sẽ tiếp đón em như vậy. Có nghĩa là làm một cái việc bữa ăn trong gia đình rồi mời em về ăn, thì lúc đó em vui lắm. Sướng nó sợ là một, nhưng mà vui là cái thứ hai. Rồi về rồi gia đình Ý từ từ thương em, Thương như coi con. em như là con ruột trong nhà. Tại vì ba mẹ em á không chấp nhận là không phải là vì Ly là giới tính thứ ba, mà là do người ta nói quá nhiều. Nhưng mà trước đó thì em đã có quen ai chưa? Em có quen một bạn nam. Thì Dạ. đó thì gia đình em Nhưng có mà- bị sốc vì cái gì đó không? Thì ba mẹ em á từ xưa giờ tình cảm á thì không có cấm đoán con cái. Nhưng mà quen là kiểu như muốn thương, kiểu như là thương con nên chỉ có muốn là điều tốt cho con thôi. Cứ sợ em theo Liên rồi sẽ ăn chơi hay là theo những cái không tốt. Thì lúc đầu là cấm, nhưng khi mà ba mẹ em tiếp xúc á, thấy Liên không phải như những người, ngay cả thậm chí bây giờ á, ai mà nói là sao cô Ý nó ngu, nó quen rồi nó quậy phá như vậy á, ba mẹ em đều chỉnh lại hết là bé Liên nó giỏi, nó ngoan lắm.
Mà thực sự là vậy Liên còn không phải, đó là hồi quá khứ thôi, còn bây giờ thay đổi rất là nhiều luôn rồi. Vì em mà thay đổi rất là nhiều, không bạn bè, không nhậu nhẹt, không đi chơi hay gì, đi đâu cũng hai đứa kè kè với nhau thôi. Coi như là từ khi gặp em là thay đổi tất cả mọi thứ. Dạ đúng rồi. Lúc Quá em tuyệt. giống như một cái người màu đen á mà chuyển sang màu trắng luôn. Hồi xưa em lượm thượm lắm, không có cần, không có chỉnh chu gì bản thân mình hết. Đại khái là thích là đi, thích là đi, thích là chơi, bạn muốn chơi bao nhiêu chơi bấy nhiêu vậy đó. Nhưng mà khi em về với bồ em á, cuộc đời của người ta đã giao cho mình rồi, thì mình phải có một cái suy nghĩ khác. Em về em ở với bạn ấy là 3 năm rồi, nhưng chưa bao giờ em để cho bạn ấy làm bất cứ một công việc nhà hoặc một cái gì hết. Nói chung là công việc nhà hai Chỉ nấu cần ăn. ngủ dậy, make up là đi bán khách thôi, không có làm một cái gì hết. Áo quần giày dép giặt bất cứ gì em cũng chăm lo hết. Nên ba mẹ em cũng an tâm nên cũng không còn cấm nữa, mà lại rất là thương Liên. Coi như bây giờ là hai bạn là về chung một nhà với nhau rồi. Dạ đúng rồi. chung với gia đình em hay là ở Dạ riêng không, ha? tụi em tự Tụi em ở lập. riêng rồi. Tụi em tự lập ra mở riêng mỹ luôn. phẩm bán. À. Đúng rồi. Dạ tại vì lúc trước em bán online, xong một thời gian em thấy Liên đi làm nghề xe rất là cực, kiểu như là trưa nắng nóng, nắng mà ở ngoài Canada rất là rét, mà Liên là con gái mà Liên phải leo lên chiếc xe giường nằm, Liên chất hàng ở trên mui á, ví dụ như lên trên mui đó mà trượt chân một cái là chỉ có nước là chết thôi. Mà Liên thì cứ kiểu bao nhiêu công việc cứ dồn vào mình mà không có đưa cho lơ xe làm, cứ dành làm tới mùi tiêu hả là chất từng tấn á, cứ chất tiêu rồi làm riết. Bây giờ Liên bị đau cuộc sống á. Tết là coi như là không ngủ luôn á, thức để rước sách từ 7 giờ tối cho tới khuya, rồi tới sáng là nằm chợp mắt một xíu, nhưng mà Liên phải nghe điện thoại khách, tại Liên giữ điện thoại khách thì khách cứ gọi liên tục vậy không bao giờ ngủ được. Cái lúc đó là đi mà xém bị tự ngủ, đi chạy xe mà ngủ quên á, xém lật xe luôn ở bên phía ở khu rước Ủa, khách gần em em. lái luôn hả? Dạ. Em làm cái gì em làm cũng được. Lái xe mấy chỗ? Không, rước khách là đi xe 4 chỗ, xe nhà. Đi rước khách tới địa trung chuyển đó Đúng phải rồi, không? Xe đục trung gom chuyển. khách cho 4 xe là cứ Liên có một mình Liên làm thôi. Em kêu tài xế chạy phụ, Liên cũng không chịu, tại vì không vừa sợ sót khách. Nhưng mà cái đó Tại là vì- em làm cho gia đình hay là? Dạ em làm cho gia đình em. cho ba mẹ. Cái em thấy cực quá, em mới kêu Liên là thôi mình mở cái shop nhỏ đi. Cái thời gian đầu mở cái shop nhỏ thì hai đứa gọi là tự lập, thì Liên cũng bị gia đình không thích, tại vì lúc đó Liên đang là kiểu như là Phụ chủ gia đình trong mà. gia đình á. Xong ra làm thì ba mẹ Liên không thích, bắt đầu cấm, cũng la Liên, rồi nhà em cũng không có muốn em ra ngoài làm riêng, sợ lỡ mới thất bại cũng cấm. Xong hai đứa làm liều, lúc đó không có sự giúp đỡ gì của gia đình hết, tự vốn hai đứa rồi vay mượn, rồi của anh chị bạn bè thân cho mượn nữa, là bắt đầu mở từ cái shop nhỏ, rồi cố gắng cái thời gian cực khổ thời gian đó, là sau rồi bây giờ mới ổn định. Rồi bây giờ là hai đứa là làm shop không thôi hay còn Dạ, là em bán mỹ phẩm thôi. là Dạ. hai đứa làm chung một cái bán mỹ Dạ phẩm đúng thôi? rồi. Coi như bây giờ khó khăn qua hết rồi đúng Dạ không? đúng rồi. Bây giờ tự tin ngồi thẳng lưng lên nè. Mình nói Thẳng chuyện lên cho đẹp tốt nè. của tương lai nè. Đó. Thế rồi hai đứa có kế hoạch gì chưa? Gì cho Tụi em tương có lai kế chưa? hoạch là tụi em sẽ đi Đà Nẵng lại một lần nữa, sẽ chụp hình cưới và cũng như là đi chơi luôn. Và tháng 7 tụi em sẽ cưới. Xin gia đình, 2019. em sẽ xin gia đình 2019. cho hai đứa cưới nhau. Biết Em cũng rồi. hay hỏi mấy mẹ mẹ lỡ con đám cưới Liên sao mẹ có đi không? Tất nhiên là đi rồi. Em Liên cũng hay hỏi gia đình Liên như vậy, nên em nghĩ là gia đình sẽ chấp nhận và cho hai đứa cưới nhau. Nhưng mà hai gia đình này gặp nhau chưa? Dạ rồi. Gặp rồi luôn. Dạ đúng rồi. Rồi, nói chung là cũng hiểu nhau hết Dạ rồi. đúng rồi. Thế còn có kế hoạch gì cho tương lai nữa không? Tương lai thì em sẽ có kế hoạch là em sẽ mở 3 chi nhánh. Có tham một tí nhưng mà sẽ cố gắng để được 3 chi nhánh. Tới 28 tuổi á, là bồ em á, 28 tuổi á là em sẽ cho bồ em sẽ Cấy. xây nhà, và 29 tuổi sẽ cấy tinh nhân tạo để có một Mang đứa em thai. bé. Có kế hoạch rất là rõ ràng. Dạ. Năm nay là 20 rồi mới Dạ hai- em 21. mới 21 à? Dạ. Rồi còn tới 7-8 năm nữa là hả? Dạ, 3 đúng chi rồi. nhánh cũng phải 7-8 năm nữa. Cố gắng lẹ lên. Đang chuẩn bị chi nhánh thứ hai. Dạ. Tật xấu của bạn gái em là gì? Bạn gái em mà nếu như mà nói tật xấu thì trên thế gian này không có một người con gái nào mà được như bạn gái em hết, nhiều lắm. Thật xấu mà được luôn hả? Ok em, bây giờ cái đầu tiên là gì nè? Vô. Hậu đậu nè. Cái thứ hai là làm biếng. Ba là ngủ ghê lắm. Nếu mà ngủ, nếu nói ngủ mà cho Thi dậy ngủ cho em nghi đậu á, có thể ngủ từ 7 giờ tối tới 7 giờ tối hôm sau cũng được. Nếu mà không kêu dậy là ngủ vậy luôn. Em ngủ mà kêu là em phải tỉnh bình thường, nhưng mà Kêu tỉnh nghe nhưng mà ngủ tiếp. Hậu đậu là sao? Ví dụ Thí dụ như bất cứ trong nhà em cái gì cũng có thể đá bể hết. Hồi xưa em làm sắp cũ là bằng gương kính á, là bồ em đá bể hết trơn rồi, tay chân thẹo tùm lum hết á, mà nhiều khi em thấy sót á, mà em la hoài à, mà la cũng như không mà thôi kệ cứ đá đi rồi mua cái khác chứ giờ sao. Còn chén đậu trong nhà em là đều bằng inox hết á,
Hồi xưa là bằng thủy tinh, em mua thủy tinh nhưng mà Không, bồ bằng em sứ. sứ, nhưng mà bồ em đá bể hết rồi, bắt đầu em phải điện qua chén nhựa cũng đập bể luôn, chứ mà em bây giờ phải em là giả nước mắm với vậy. phải chén inox mới chịu nổi thôi. Còn Rồi. cái làm biến không ai chịu. Cái áo mặc đục đó em phải đi treo, cái quần mặc đó em phải đi treo, nói chung là cực kỳ làm biến, không có làm một cái việc gì hết, tại vì trong nhà là con út mà, cho nên là tất cả anh chị đã làm cho hết rồi, cho nên bây Mà giờ cái này là cũng em nữa. Do Em nói em. rằng là em về không cho người ta động tay động chân chứ Thì người ta tại quen cái vì chuyện đó Hương- rồi. tại vì có này có sai xíu. Hại quá. Nhưng mà nói thì nhưng mà chăm sóc bồ em đó là niềm vui của em luôn á. Thì bồ em chỉ cần là lên mạng ta lướt thấy cái món ăn gì ngon thôi là em sẽ định nghĩa ra, em sẽ nghiên cứu cái món đó, em sẽ làm cho bồ em. Sáng Bất mai cứ là cái gì có em món có đó làm. ăn rồi. Giỏi quá, nói chung đây là người đàn ông trụ cột, người phụ nữ trong gia đình luôn. Nói chung tất cả là vô hết trong tất cả vô liên hết luôn đúng nha. không? Tất cả vô hết. Em chỉ có việc gọi là về bán thôi, chứ còn nếu mà nội trợ hay gì là em rất là Nhưng bán hàng được không? khá là có tên bán. Cái đó không được, đâu biết lấy gì ăn luôn à. Mẹ Ly cũng hay chọc là nếu mà con bé Ý nó không bán mỹ phẩm, không biết cái ngành gì hợp với nó luôn. Rồi ngược lại thì em có muốn chồng tương lai của em là thay đổi điều gì không? Có tật xấu Ly gì thì không? chỉ có tật là hơi nóng tính thôi, nhưng mà cũng đã thay đổi nhiều rồi. Cũng thay đổi, hồi xưa nóng rất là nóng tính luôn, nhưng bây giờ cũng bớt một phần nào đó. Bớt có tính là cái gì chuyện bé mà hay xé ra to, với lại hay ghen lắm. Có vậy thôi, còn lại là hoàn hảo. Có ghen hả? Em làm gì cho người ta ghen? Em không biết sao, em trả lời bình luận của người ta cũng ghen. Em hay ảo tưởng lắm, tại vì mình là như vậy mà, Hay nhảy cho số. nên em sợ lắm. Mỗi lần mà em thấy bồ em nói chuyện với một người nam thôi là em cảm giác khó chịu rồi. Giống bữa bắn búp nói chuyện với nước ngoài mà nói chuyện đâu có hiểu gì đâu, mà em cũng ghen, em kêu thôi được có nói nữa là không, là đập luôn cái máy á, không có chơi nữa đâu đó. Tại em cũng ghen với người nước ngoài, em sợ bồ em nghe người ta nói rồi hiểu rồi đi theo nữa, em không cho nói chuyện với nam. Em ghen với nam chứ em không ghen với nữ hả? Không, Tại sao? tại gu của nó không phải đâu. Ủa sao biết không? Cái gu nó không phải, sao nó thích em? Chắc em dễ thương. Nhiều khi em kêu mấy bạn nữ á, tại vì bồ em là không thích đi đâu chơi á, đi đâu phải có em mới chịu đi. Em kêu mấy bạn nữ là mày tới mày chở con Ý đi, mày chở nó đi mua sắm, đi ăn uống giùm tao, cái nó đeo tao hoài tao mệt quá. Thì em để Giờ em mà đi một cái là đi mà phải muốn đi về sớm, nhưng mà đi phải đúng giờ. với lại tính của em là không thích đi chơi gì với nhiều người, em cảm thấy mệt lắm, kiểu như là em sợ. 5 năm trời chưa có hề rung Đúng, động với một người đúng đàn là ông chính nào. xác. Rồi có cái- sao xuyến như một cô gái nào, một người nào như giống như Liên chưa? Không, kiểu như khi mà em quen, giống mà đợt em bán hoa ở ngoài vòng xoay cũng có biết em có bồ mà có nhiều người vẫn tặng hoa, em vẫn nhận bình thường nhưng mà em vẫn không thích. Em nhiều người họ vô duyên lắm. Đang Em đi với ăn bồ qua em xin số. đang nắm tay nhau vậy tự nhiên đi tới xin số lại bồ em trước mặt em luôn. Nhưng mà tính em là xưa rất là bồng bột. Nhưng Đúng, mà em mà kệ. nghĩ là con bồ nó chửi. Con bồ Trời ơi, nghĩ sao đang đi chơi chung nhau mà lại xin số nhưng điện mà thoại em đâu bồ có mình. cho. Như cái Có người- cho số điện thoại người yêu cũ của em. nhưng mà cái người tới xin là con trai hay con gái? Trai. Nhưng mà em nghĩ không có cửa đâu, tại vì em đẹp hơn người đó cho nên em Đó, vậy mới chịu. Phải có cái sự tự tin đó mới được. tại vì Đúng tính rồi. em là xưa giờ rồi chỉ có một người thôi, Nên nên rồi, em không... và chị hỏi một câu cuối cùng nè. Em nghĩ là em có chăm sóc và lo cho cổ vậy hoài được không? Dạ được hết chị. Mấy Tại năm vì rồi mà. 5 năm rồi, còn gì nữa. Thì 55 năm sau, 100 năm sau cũng được chứ. Tình Cố gắng. nguyện, vui vẻ, Tình nguyện. hạnh phúc. Dạ. Không thấy mệt mỏi, phiền toái, bực mình gì hết. Người ta Có kêu yêu chứ, lâu là có chế, chứ, nhưng mà nhưng tụi em mà- không chế. Không có, đôi khi bực lắm, nhưng mà mình nghĩ lại thôi lỡ rồi. Lỡ Chịu rồi. thôi. Nghe cái hai bạn nói chuyện thì chị Tường thấy rất là rất là dễ thương, rất là vui. Là thật sự đối với hai bạn thì Tường cũng không biết khuyên cái gì, tại mình cũng không có trong cái hoàn cảnh đó. Lúc đầu chị có hơi hoang mang tại vì em nhỏ quá. Dạ. Em tuổi còn nhỏ quá. Dạ, đúng Nhưng rồi. mà khi mà nghe em nói chuyện thì có những cái suy nghĩ thì chị thấy là cô bé này tuy nhỏ nhưng mà có trưởng thành, nó có những cái suy nghĩ nó chín chắn và sâu sắc. Chị nghĩ hiện tại thì những cái tình yêu giống như hai bạn thì cũng không còn là hiếm hoi nữa, nó cũng rất là nhiều rồi, và thật sự là cũng đã được cộng đồng xã hội công nhận, và đặc biệt là trường hợp của hai em thì gia đình cũng đã chấp nhận rồi. Đâm ra là chị chỉ biết là chúc phúc cho hai em thôi, và hy vọng rằng là hai em sẽ cố gắng nhiều hơn nữa trong cuộc sống, và những gì mình hứa mình làm được cho đối phương thì mình phải giữ cái niềm tin đó cho đến lâu dài, cho đến trọn vẹn. Em cảm ơn Liên vì đã luôn yêu thương và chiều chuộng em suốt những cái năm qua. Nói chung là em rất là hạnh phúc khi có Liên bên cạnh.
Đó là điều quan trọng. Đó là điều quan trọng nhất. Sao bây giờ đã chấp nhận rồi, còn ai không chấp nhận thì cứ kệ họ. Tại vì cuối cùng rồi thì quan trọng nhất là hạnh phúc của hai bạn thôi. Dạ. Hai bạn vẫn cứ nắm chặt tay nhau như thế này và cứ mãi đi cùng nhau như thế này. Không. Gì đó Em không? có một món quà tặng cho em. Rồi ông Trời mắc cỡ, ơi, sao ông còn mà mắc cỡ như ông- con gái vậy. Rồi tặng Rồi đi. tặng đi. Mình muốn nói với em á, những món quà thì đang nhiều lắm, không biết tặng với nào hết, nhưng mà muốn nói với em một điều á, là sẽ bên cạnh em suốt đời. Rồi cố gắng lên ha, chúc mừng hai bạn, cười lên, không khóc nữa ha. Dạ. Dạ. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với vòng xoay may mắn của chương trình. Các bạn sẽ có cơ hội nhận về cho mình một trong những phần quà như sau. Đầu tiên là một phiếu mua hàng điện tử trị giá 2 triệu đồng đến từ siêu thị nội thất và trang trí Uma với phương châm biến ngôi nhà thành tổ ấm. Uma đem đến cho bạn sự khác biệt cho ngôi nhà Việt. Chúng tôi cũng có một suất chụp ảnh cưới trọn gói trị giá 15 triệu đồng đến từ thương hiệu Allen cho hạnh phúc trọn vẹn. Một hộp bánh Goodie cao cấp từ công ty cổ phần BBK. Một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ Mom and Baby Casting, những khu đúc tay tình yêu cho lứa đôi hạnh phúc, cùng với lại những chiếc thẻ xem phim Cinebox trên đây, và ngoài ra là 2 bình sữa Tân Thánh của chương trình Yêu Là Cưới. Xin mời hai bạn. Đó, mạnh luôn hẳn đi. Rồi quyết định bình thường. Rồi quyết định lấy bình sữa về. Xin cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình ngày hôm nay. Và nếu như quý vị có bỏ lỡ bất kỳ tập nào của Yêu Là Cưới thì quý vị cũng có thể xem lại thông qua kênh YouTube của chúng tôi là MCV Media cũng như là cổng thông tin Love TV. Còn bây giờ thì Quang Bảo và các từ